đây mấy cái chiến dầu nhiều quá hả? Mà cái này là cái mua là mua súng. Mua lên mua sống để nó làm cái gì? Nó đào cái giếng dầu. Chỗ này chắc gió gì nó phải vậy. Nên là làm mấy cái này dầu. Vừa có điện vừa có dầu. Khúc này ở trong bông giấy nè. Làm vào hai cái đồ mà để cái giếng dầu. Nên là đây đâu.飲ませてくださいもう少し今夜は帰らない帰りたくない誰が待つというのあの部屋でそうよ誰もいないわ今では歌わないでくださいその歌は別れたあの人を思い出すから飲めばやけに涙もろくなるこんな私許してくださいĐây, vợ chồng mình sẽ ăn cái nhà hàng này đây. Tên là Cervantes Restaurant and Lounge. Cũng gần cái trại không quân Kirtland Air Force Base ở Albuquerque, tiểu bang New Mexico. Ok, thôi vợ chồng mình sẽ vô trong đó ăn một chút nói chuyện tiếp. Ok, bye bye các bạn. Arizona. Arizona này, đây cũng được, đây trong đây của nhà. Đây. Rồi, tới Nellis Air Force Base. Welcome. Tới đây thì check-in. Officer Club hả? The Club. Anh nghĩ chắc Orhan. Vô đây check in. Mình chưa mình đến buổi tối không anh nhớ đi phải đi giặt Lúc đồ. nào mình cũng tới được buổi tối hết. Đồ cũng không đến thôi anh Vũ giặt đồ. Mấy lần này
Ok, để anh vô check-in nha. Gọi là một trang cá. Ok, sắp tới biên giới của Nevada với Cali. Lấy tiền mình trước khi mình đi rời khỏi Nevada. Lấy trước. Buffalo. Đây là exit 1, có nghĩa là còn khoảng 1 mile nữa là tới biên giới Cali với Nevada. Whiskey Pete's, welcome to California, chuẩn bị stop. Đây là xe coi trái cây. Anh sẽ nói em là trái cây của anh một cái. Cali mới chơi kiểu này thôi. Mới cho mình đi lên. Ok, cho đi thì đi. Rồi thôi, welcome to Cali. Welcome back to California. Hello các bạn, mình chạy 3 ngày trời, tổng cộng chắc 28 tiếng lái xe. Bây giờ tới cái chỗ cái phi trường quân sự ở Travis ở Cali rồi. Thôi mình vô mình coi có chuyến bay nào đi qua bên phía Tây Thái Bình Dương mình sẽ đi. Ok, chào các bạn, chúc nói chuyện sau nha, bye bye. Hello, chào anh chị em trên YouTube nha. Mấy ngày nay mình không có lên trên YouTube nha. Tại vì ở những cái chỗ kia nó không có upload lên được, cái internet nó yếu lắm. Thôi bữa nay mình tới đây, với lại mình tới 2 cái trại trên đường đi từ bên Texas á, thì ngày đầu tiên Tuấn chạy sang qua bên New Mexico, tiểu bang Mexico, có một cái trại không quân tên là Kirtland Air Force Base ở đó, ngủ đêm ở đó. Rồi ngày hôm sau thì chạy qua tới cái thành phố Las Vegas ở Nevada đó, thì có cái trại không quân tên là Nellis Air Force Base ở đó. Thì cái tiểu bang Mexico đó, cái trại không quân Kirtland mình tới, cái trại này có một cái khía cạnh lịch sử nó đặc biệt là như thế này, là trái bom mà thả xuống ở cái thành phố Trường Kỳ đó, Nagasaki đó, ngày 9 tháng 8 năm 1945 á, thì trái bom đó là bom nguyên tử, nhưng mà bom nguyên tử có 2 loại, loại uranium á, là nó gọi là Fatman hả, rồi cái loại cái đó là Little Boy, còn cái loại Fatman đó là plutonium. Thì nó thả ở thành phố Trường Kỳ, thì nó được chế tạo và thử nghiệm ở tiểu bang New Mexico, phải không? Rồi khi mà nó chuẩn bị mà đem qua bên Thái Bình Dương để thả xuống cái thành phố Trường Kỳ á, là coi như là chiếc máy bay vận tải á, nó chuyên chở từ
trại không quân Kirtland thì nó có một cái khía cạnh lịch sử 74 năm về trước là như vậy ha. Thì mình có làm cái clip về cái chuyện mà thả 2 trái bom nguyên tử xuống thành phố Trường Kỳ và Quảng Đảo ở bên Nhật hồi xưa đó. Thì mình có kể thì cái trại không quân này nó có cái khía cạnh lịch sử như vậy. Còn cái trại Nellis Air Force Base á, mình tới đó cũng chiều tối rồi. Thì cái trại đó nó ở cũng cuối cái con đường của cái strip, không, nó cũng cách cái strip cũng không có bao xa, cái strip mà cái nơi mà người ta đi qua đi lại đi chơi cho vui đó. Thì cái chỗ đó là có nhiều máy bay F-15 với 16, không, là cái chỗ đó là một cái Air Combat Command, là coi như là cho những cái đội không quân tác chiến đó. Thì mình tới đó và mình ngủ một đêm thôi, rồi sáng hôm sau mình đi, phải không? Mà nó ồn ào lắm. Mình tới đó là đã khuya rồi, nhưng mà nhiều khi đêm máy bay người ta vẫn còn bay, phải không? Thì nó rất là ồn ào, đúng không? Nhưng mà thức ngủ say nhì chết. Thôi mình tới đây rồi thì mình tới thành cái phi trường Travis á, thì nó đáng lẽ là có một chuyến bay là 24 tay, có một chuyến bay là đi Nhật với Đại Hàn, nhưng mà mình tới thì cái chuyến bay nó đã đi trước rồi, nó đã đi trước hôm qua rồi. Nhưng mà chủ nhật này, hôm nay là thứ Sáu ở bên Mỹ, chiều thứ Sáu, chủ nhật này sáng sẽ có một chuyến bay sớm bay từ đây Northern California Travis Air Force Base đi đến đi qua bên Hawaii, rồi từ Hawaii nó qua bên đảo Guam, rồi từ đảo Guam cái chặng cuối cùng của chuyến máy bay đó là Kadena, Okinawa. Thì mình sẽ tới trở lại Okinawa. Thì mình đợi thôi, không thì thôi như là sáng chủ nhật này mình sẽ có mặt ở cái passenger để terminal để đăng ký đi chuyến máy bay đó. Ok, mình đã đăng ký rồi, nhưng mà sáng coi như là 6:30 là mình phải có mặt ở đó, rồi 2 tiếng sau mà máy bay mới cất cánh. Ok, thôi xin chào các bạn nha, hẹn các bạn trong cái clip kỳ tới nha. Khi nào mình đến Nhật hay là đến Đại Hàn rồi mình sẽ quay tiếp cho các bạn xem nha. Cảm ơn các bạn, xin chào, bye bye.